tôi có một đơn hàng gia công, 500.000 một chi tiết. Lô đầu tiên lên tới 1.000 cái mỗi tháng, một cơ hội tuyệt vời. Nhưng làm sao để hoàn thành? Tính đi tính lại, tôi phát hiện ra, chỉ cần chạy xong 2 lô hàng là đã có đủ vốn sở hữu một máy tiện CNC riêng. Thế là tôi hỏi thăm người quen và tin được không? Có nơi bán máy mới, hỗ trợ trả góp 8 triệu một tháng. Mua là có máy ngay, mang về sản xuất tiếp giao hàng cho khách.